Xin chào các bạn. Hôm nay mình có test một khẩu chính là 95 là súng bắn tỉa, súng trường, súng máy mình test hết rồi. Bây giờ mình sẽ test một khẩu sóc. Một khẩu sóc thì đây mình có trong kho đồ mình có mấy khẩu, mình sẽ test mấy khẩu không như phụ kiện lên. Mình sẽ test khẩu 1881 Remington 870. Hỏa lực của nó là 1881 trên nâng cấp nha. Chiến rồi. Ra mình làm mấy cái video này cho các bạn biết thế nào súng bắn thế nào, cách bắn ra sao. Lạc thế. Sang này được 282 máu. Nó bị ngáo ra rồi, phải đứng dậy bắn rồi. Mình cũng không cần súng trường đứng trước từ đầu rồi. Mất thời gian với ông quá. Cũng thích rồi, bắn cũng khá thích đấy. Đạn đạn nhanh, súng khỏe. Rồi ném mình còn xịt nữa. Đó, đẩy nhiều đồng lên, xong đó. Đó là khẩu súng mình vừa test xong. Cảm ơn các bạn đã xem video của mình. Xin chào các bạn.